Em bỏ xem. Học lớp mấy rồi? Đấy à? Ở đây học luôn. Mà sao thích màu đó ạ? À đấy này. Đây đủ sáng rồi. Hàn Quốc ạ. Thật lý nhỉ? Thật sự phải nói anh nói thật với em này. Không, anh thấy nha, anh đi chung đi Hàn rồi nhưng mà anh thấy phong cách Hàn Quốc vẫn là một cái gì đó rất là đẹp. Vì nó rất đơn giản mà nhìn cực kỳ nhìn sang luôn. Anh nói thật luôn đấy. Còn mà bạn nào muốn kiểu cool thì theo China. Thoải mái đi.